em nghe. Dây thành công tết nha chị em. Ngoài để phòng nóng nha chị em. Hôm nay xếp cho bờ thơ tin nha. Xong đi. Đó là đám hơi chị em ơi, lâu quá rồi. Trời đang nóng. Nghe tiếng mưa ướt bên thềm. Sầu dần buông nhói. Goodbye.